Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Tôi là Thúy Vân và chào mừng tất cả quý vị đang đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Thưa quý vị, chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện và với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World, chương trình sẽ được phát sóng vào lúc 19h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã trải qua 4 vòng thi đầy cảm xúc và chúng ta đã được chứng kiến các nhóm thí sinh của chúng ta thăng hoa trên sân khấu này, và những nhóm xuất sắc nhất họ đã trụ lại để giành lấy ngôi vị quán quân của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Xin được chào mừng tất cả quý vị đến với đêm thi đầu tiên của vòng bán kết. Như thường lệ, chúng ta hãy cùng chào đón một thành phần rất quan trọng. Hãy cùng chào đón ban giám khảo của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Giám khảo Trang Văn Nguyễn, giám khảo Minh Tú, giám khảo John Huy Trần, không biết là cái cảm xúc của anh chị khi mà chúng ta đã đến với vòng bán kết này thì bây giờ mọi người đang cảm thấy như thế nào ạ? Từ đầu đến giờ chương trình mình đã thấy một cái điều rất là hay, và một cái là John Huy và có thể là Minh Tú và Jama mình không có nghĩ đến là lúc đầu mình thấy là mấy các bạn lên sân khấu và thi, mỗi người mình đánh giá là võ sĩ, nhưng mà qua mấy tuần tập nè, với cái bàn tay của nhiều biên đạo tài năng và cái ánh sáng của sân khấu và tất cả mọi thứ mình đã có, mình thấy mấy bạn trở thành hơn nữa, không phải chỉ là võ sĩ mà nghệ sĩ luôn. Lên sân khấu biết thi, biết giao lưu với khán giả, biết giao lưu với ban giám khảo, biết diễn, rất là biết diễn. Và đây là một cái điều là John Huy rất là ấn tượng. Và từ đầu đến giờ, đúng là trong cái chương trình thì một số bạn phải chia tay, nhưng mà hôm nay và tuần sau mình sẽ thấy cái tốt nhất của Đấu Trường Võ Nhạc mùa 1 nè. Và xin được cảm ơn ban giám khảo. Thưa quý vị, và như thường lệ trong mỗi tập phát sóng chúng ta sẽ có một giám khảo khách mời, và Vân cảm thấy rất là vinh dự khi được giới thiệu anh trên sân khấu của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Hãy cùng chào đón đạo diễn Nguyễn Quang Dũng. Dạ, thật ra thì 4 năm về trước là anh Dũng là giám khảo trong một chương trình Vân là thí sinh. Và ngày hôm nay thì cảm thấy rất là vinh dự khi mà mình là MC và anh Dũng cũng là một lần nữa là giám khảo. Anh ơi, không biết là ngày hôm nay đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc là một chương trình kết hợp âm nhạc, võ thuật và vũ đạo, thì anh sẽ chấm theo tiêu chí nào và anh sẽ mong chờ giữa các bạn thí sinh ạ? Cái sự kết hợp, mình nghĩ là cái tính giải trí làm sao để cho cái bộ môn võ thuật làm cho khán giả mọi người thấy nó hấp dẫn và nó tươi trẻ hơn. Mọi người hay biết đến anh Dũng qua những cái bộ phim tình cảm, nhưng mà đối với cá nhân em nha, em thấy là có những bộ phim và thêm rất là nhiều yếu tố về âm nhạc và võ thuật. Võ thuật thì có thể kể đến là Siêu Nhân X nè, hoặc là Mỹ Nhân Kế. Thì không biết là cái yếu tố võ thuật nó quan trọng như thế nào trong các tác phẩm của anh ạ? Bản thân mình cũng rất là thích những bộ phim hành động, hay từ nhỏ cũng rất là thích đọc truyện kiếm hiệp á. Nó rất là hấp dẫn. Với mình có cũng là một cái giấc mơ khi mà phim Việt Nam chúng ta có những cái bộ phim võ thuật hay, nhưng mà thật sự thì mình cũng chưa làm được gì nhiều. Thì mình nghĩ rằng là với những cái chương trình như vậy thì chúng ta sẽ tìm ra được những cái nhân tố mới, vừa có võ thuật mà vừa có tính giải trí hay là tính nghệ thuật, để sau này chúng ta sẽ có những cái bộ phim hay hơn. Xin cảm ơn anh. Vòng 5 với tên gọi bán kết. Trong vòng bán kết này tổng cộng có 8 nhóm, 4 nhóm an toàn từ vòng quyết đấu, 4 nhóm từ vòng đại chiến sẽ tranh tài với nhau để giành 4 vé vào vòng chung kết của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc. Trong vòng này các đội sẽ trải qua 2 phần biểu diễn và phần song đấu.
Đối với phần biểu diễn, các nhóm sẽ biểu diễn cùng với ca sĩ với bài hát nổi tiếng của họ. Ban giám khảo sẽ chấm điểm các nhóm ngay khi kết thúc phần thi. Nhóm có điểm trung bình cao hơn sẽ song đấu với nhóm có điểm thấp nhất. Hai nhóm còn lại sẽ song đấu. Kết thúc phần song đấu, 101 khán giả tại trường quay sẽ bình chọn cho một trong hai nhóm. Nhóm có lượt bình chọn của khán giả cao hơn sẽ được cộng 1 điểm vào số điểm trung bình trước đó. Nhóm có tổng điểm cao hơn sẽ giành vé vào vòng chung kết. Kết thúc vòng bán kết, 4 nhóm xuất sắc nhất sẽ chính thức thi đấu để chinh phục ngôi vị quán quân của chương trình. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần đầu tiên của đêm thi bán kết. Đó chính là phần biểu diễn. Ở phần này thì chủ đề mà chúng tôi dành cho các nhóm thí sinh là các bạn sẽ phải biểu diễn cùng với những ca sĩ nổi tiếng hiện nay. Đây là một nhóm rất là dễ thương, luôn luôn giành được rất nhiều tình cảm của ban giám khảo cũng như là khán giả. Hãy cùng chào đón đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam và họ sẽ trình diễn trên nền của ca khúc 1, 2, 3, 4 của nam ca sĩ Chi Dân. Bài trình diễn ở vòng 4 vừa rồi chưa phải là tất cả những khả năng mà nhóm có thể làm được. Qua những lời nhận xét của ban giám khảo ở vòng vừa rồi, Nhảy thì rất hay, nhưng mà đối với anh muốn thêm võ thuật, anh muốn thấy rõ hơn một chút xíu nữa về cái taekwondo nhé. Cái mà tụi em làm hôm nay á, nếu mà lần đầu tiên chị gặp nó sẽ là wow, nhưng mà đã thấy nhiều lần rồi thì nó không có thực sự wow nữa. Thi và Hòa sẽ khắc phục những cái thiếu sót mà ban giám khảo đã góp ý, cộng thêm kết hợp với ý tưởng để phát triển cái nội dung theo chủ đề để mang lại một cái màn trình diễn tốt nhất. Xin chào tất cả các bạn. Thực sự thì Chi Dân rất là vui và rất là hào hứng khi được tham gia cùng với nhóm trong một thi bán kết 1 của chương trình Đấu Trường Võ Nhạc lần này. Và trong vòng thi lần này, Chi Dân muốn nhóm thể hiện bài hát 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 ngày có chăng nỗi nhớ sẽ biến mất đi hay còn lưu luyến vậy. Đây là một sáng tác, một bài hát khá là vui tươi và rất là quen thuộc đối với tất cả các bạn trong thời gian vừa qua. Và Chi Dân hy vọng đây là một thử thách khá là thú vị dành cho tất cả các bạn và mong rằng tất cả mọi người sẽ vượt qua được và đạt được điểm số thật là cao trong thi này nha. Khi được biết lần này nhóm sẽ được biểu diễn chung với anh Chi Dân thì nhóm rất là háo hức. Thì trong vòng bán kết lần này, Thi và Hòa sẽ mang lại một tiết mục khá thú vị qua sự kết hợp giữa những cái kỹ thuật mạnh mẽ của Taekwondo với một cái màu sắc âm nhạc mới. Mọi người hãy chờ xem nhé. Trong vòng bán kết lần này, nhóm sẽ cố gắng hết mình và sẽ thể hiện các kỹ năng khó mà nhóm có được để có thể thuyết phục được ban giám khảo. Nhóm đã sẵn sàng đột phá để bước vào vòng bán kết một cách tự tin nhất. Hãy đợi đây. Ngày mình chia tay em đã nói đôi ta sẽ không hòa hợp. Ngày mình chia tay em đã nói em không xứng đáng với anh. 1, 2, 3, 4 em có lắm lý do để ta xa xa. Thật ra em có một người mới. Hình ngày dòng chơi em đã khiến con tim anh như rồi bời. Tội nghiệp anh không khi trong em anh là một khoảng trống. Một người yêu em trao cho em tất cả những kỳ vọng. Thật ra em không càng mấy số không. 1, 2, 3, 4 ngày có chăng nỗi nhớ sẽ biến mất đi hay còn lưu luyến vậy. Có chăng thì không sẽ giúp lấy anh hay làm tan nát lòng. Nhìn từng kỷ niệm trôi nhạt nhòa vào vai tôi. 1, 2, 3, 4 năm có lẽ tôi biết anh chỉ nhớ em rời khờ anh rời lòng. Một, hai, ba, bốn. Một, hai, ba, bốn.
cớ để ta xa rời. Thật ra em có một người mới, nhưng ngày rong chơi em đã khiến con tim anh như rồi bời. Tội nghiệp anh không khi trong em anh là một khoảng trống, một người yêu em trao cho em tất cả những kỳ vọng. Thật ra em không khác mấy số cơ. 1, 2, 3, 4, 5 có lẽ ngẫu nhiên anh chỉ nhớ em dài cờ anh sai lầm. Em cũng đã có một tình yêu mới, chẳng anh chẳng tin một ai nữa đâu, vì ta mất nhau. Và đây là nam ca sĩ Chi Dân cùng đội bóng nhạc Taekwondo Việt Nam. Không biết là bây giờ thầy thấy học sinh của mình như thế nào thầy? Thầy thấy học sinh của mình rất là mạnh mẽ. Ai cũng biết đánh vợt, ai cũng biết santo, ai cũng biết nhảy, rất là dễ thương. Đây là một phần trình diễn khá là đặc biệt và thú vị đúng không quý vị? Chắc chắn là như vậy. Và đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc thì không biết là cảm xúc của nam ca sĩ Chi Dân như thế nào, anh có thể chia sẻ cho mọi người biết được không? Trước tiên thì cho Chi Dân xin gửi chào đến 4 vị giám khảo cùng tất cả mọi người đang có mặt trong khán đài ngày hôm nay. Hôm nay Chi Dân rất là vinh dự khi được tham dự cùng với đội Taekwondo Việt Nam nữa. Nghe nói các em là đội tuyển quốc gia luôn, thì thực sự đây là một cái vinh dự rất là lớn đối với mình. Và không chỉ là cho Chi Dân mà cho tất cả mọi người ở đây nữa. Và nói chung là rất là vui và rất là hạnh phúc khi được mời đến đây để có thể trình diễn và hát cái bài hát 1, 2, 3, 4 mà được các em trình diễn như vậy thì quá là tuyệt vời rồi. Cảm ơn. Vâng, và cũng xin đại diện cho các bạn cảm ơn nam ca sĩ Chi Dân vì đã hỗ trợ hết mình cho các bạn. Xin chúc anh có nhiều thành công anh nhé. Cảm ơn anh. Và bây giờ chúng ta hãy cùng đến với phần nhận xét của ban giám khảo dành cho đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam nhé. Xin mời anh Nguyễn Quang Dũng đầu tiên được không ạ? Anh rất thích cái tiết mục của tụi em đầu tiên là bởi vì rất là trẻ trung và anh xem anh có cảm giác giống như là đang xem một cái trích đoạn trong một cái vở nhạc kịch. Và anh rất là thích cái phần dàn dựng ở sân khấu. Anh rất thích cái sự trẻ trung của tụi em. Chúc mừng tụi em. Xin cảm ơn đạo diễn Nguyễn Quang Dũng. Vâng, xin được mời giám khảo Minh Tú ạ. Với quan điểm của chị thì chị rất là thích cái tiết mục này bởi vì nó hợp với cái lứa tuổi của tụi em mà nó hiện đại nữa. Cái này hơi ngoài lề, trang phục thì rất là đẹp, chị rất là thích, nó dễ thương. Bạn nam với bạn nữ diễn cũng rất là ra. Một cái chị thích nữa là cái kết. Cái kết thì tùy mọi người suy nghĩ, nhưng mà với chị thì chị thích cái kết đó. Nó một cái kết ai muốn nghĩ gì nghĩ, nó chưa hẳn là kết. Cái bài này mình thấy rõ ràng cái sự kết hợp với tất cả mọi người. Tại nó có nhiều đội hình rất là phức tạp, nhưng ai cũng biết cái vị trí của mình. Ai cũng biết mình phải mấy cái bước chuyển mình phải đi đâu, nó không có bị rối. Tổ hợp nhảy lúc nó có một số bạn đứng trên cái bàn, xong một số bạn ở dưới, mà lúc đó tụi em nhảy mấy cái động tác nó rất là chắc, nó rất là mạnh, nó cũng bùng nổ mấy cái điểm nhấn trong cái bài này. Giống cái phần đầu nó có 2 bạn chính, bạn gái, bạn nam đúng không? Có một cái phần giống phải giao lưu với nhau mà nó hơi lãng mạn, nhưng mà mình sử dụng mấy cái động tác taekwondo, giống em đá cái chân xong mà bạn nam chụp xong làm như vậy thì cái đó hay, cái đó rất là sáng tạo. Xin cảm ơn giám khảo Trần Huy Trần và cuối cùng xin mời giám khảo Trang Mai Nguyễn. Mình muốn cảm ơn là các bạn đã giống như là lấy cái nhận xét là lần trước như là Trang Mai cũng đã nói là các bạn thiếu võ thuật chút xíu. Lần này đã bỏ nhiều và nhiều cái
chiêu rất là khó, nhưng là giống như là cái tricking của bạn này nè, cái bạn nam này nè, cái your tricking is very good, rất là giỏi. Mình khen cái là em làm cái butterfly twist từ cái bàn cái desk á, từ cái bàn mà xuống mà rất là chắc, không có bị té, không có bị cái gì hết, mà coi như là tất cả các bạn mà làm cái trick nào á, cái landing á, các bạn rất là chắc. Cho mà mình rất là thích cái khúc mà các bạn làm cái đánh cái gỗ đó, cái bàn gỗ đó, cái khúc mà như là một người giống như là they were like nên chạy tới rồi mấy bạn chạy xong một bạn nam chỉ dây đinh nè. Mình rất là thích cái phần đó, nó rất là sáng tạo, rất là hay, cho nên muốn khen các bạn cái điều đó. Nói chung á, các bạn làm rất giỏi, super good. Xin cảm ơn ban giám khảo rất nhiều. Và bây giờ chúng ta sẽ nhận được số điểm từ ban giám khảo dành cho các bạn. Xin mời ban giám khảo. Xin được cảm ơn ban giám khảo và một lần nữa chúc mừng đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam vì các bạn đã hoàn thành phần thi của mình. Chúng ta sẽ gặp lại ở phần công bố số điểm của phần 1 nhé. Cảm ơn các bạn. Và chúng ta hãy đến với phần thi đấu của nhóm Vovinam 1938. Họ sẽ phải thể hiện phần trình diễn của mình trên nền của ca khúc của một nữ ca sĩ rất xinh đẹp. Đó chính là ca khúc nhẹ nhàng da diết tên là Em Đã Biết. Và hãy cùng chào đón nhóm Vovinam 1938 cùng nữ ca sĩ Sunny Hạ Linh. Với bài diễn vòng 3 của nhóm thì thật sự bài đó chưa hoàn hảo. Bất cứ ai cũng sẽ có những cái lỗi mà mình không mong muốn. Nhóm có số điểm cao nhất được đặt cách vào vòng bán kết. Xin được chúc mừng nhóm Vovinam 1938. Cảm giác khi được đặt cách vào vòng trong thì nhóm thực sự là vỡ hòa. Thì đó cũng coi như là cái động lực để cho Vovinam 1938 ở vòng 5 này có thể đem đến cho khán giả và ban giám khảo một màn trình diễn hoàn hảo hơn, không phụ lòng của ban giám khảo và khán giả đã ủng hộ Vovinam 1938. Xin chào các bạn. Hôm nay thì Sunny rất là vui khi nhận được lời mời trình diễn cùng nhóm Vovinam 1938 trong vòng bán kết 1 của chương trình Đấu trường Võ nhạc. Ok, và hôm nay thì Sunny cũng nhận nhiệm vụ là sẽ công bố bài hát chủ đề của vòng thi đấu này cho mọi người. Và bài hát chủ đề lần này sẽ là một mình em lang thang từng góc phố, môi mỉm cười mà lòng thì còn đau, giọt nước mắt trong tim thật sâu. Mùa đông giờ đây lạnh hơn khi không có những chiếc hôn nồng nàn, theo những tiếng yêu người vẫn nói cho em. Bài hát này thì tuy là một bài hát ballad nhưng mà Sunny nghĩ là nếu mà được kết hợp với phần võ thuật của Vovinam thì có lẽ sẽ tạo nên một màn trình diễn cực kỳ độc đáo. Và Sunny mong là nhóm Vovinam 1938 lần này sẽ tỏa sáng, thật là tỏa sáng trên sân khấu. Mọi người hãy cố lên nha, fighting! Được biết đến ca sĩ Sunny Hạ Linh với những thể loại nhạc pop ballad nhẹ nhàng tình cảm sâu lắng. Lúc đầu nhóm không nghĩ là sẽ hợp với nhóm đâu, vì ở những vòng trước nhóm đã tập luyện và thi đấu với những loại hình khá là mạnh mẽ. Nhưng với sự hướng dẫn và giải thích tận tình của biên đạo thì nhóm cảm thấy đây là một cơ hội để nhóm thử thách với một loại hình mới, đó là thể loại đương đại. Với bài hát Em Đã Biết của Sunny Hạ Linh, Phụng và nhóm Vovinam 1938 muốn mang tới cho mọi người một câu chuyện tình yêu đầy cảm xúc. Với vòng bán kết lần này thì nhóm Vovinam 1938 gặp vấn đề khó khăn về thời gian. Nhóm chỉ có 1 tuần để tập luyện cùng nhau, vì sau đó thì nhóm sẽ phải đi lưu diễn ở bên Nhật. Tiến độ tập luyện của nhóm rất gấp rút nên nhóm luôn đẩy tiến độ bài thi lên nhanh nhất. Mọi người chỉ có thời gian 1 tuần để có thể tìm hiểu và tập về thể loại này và tập thêm phần song đấu nữa. Để thi đấu vòng song đấu thì chúng tôi cảm thấy rất hào hứng và phấn khởi. Bởi vì vòng song đấu này chúng tôi có thể phô diễn được tất cả các thế mạnh của chúng tôi ra, có cả binh khí cũng như những đòn thế đặc trưng của Vovinam. Vòng bán kết là vòng mang tính chất quyết định và quan trọng với nhóm. Bởi vì tính cho tới thời điểm này thì nhóm đã bỏ ra rất nhiều công sức cũng như thời gian luyện tập vào đó. Nhóm chúng tôi đã rất quyết tâm cho vòng bán kết. Vovinam 1938 sẵn sàng.
Một mình em lang thang từng góc phố, hương vui mà lòng thì còn đau, giọt nước mắt trong tim thật sâu. Mùa đông giờ đây lạnh hơn khi không có những chiếc hôn nồng nàn, theo những tiếng yêu người vẫn nói cho em. I know. Em biết sẽ có những lúc khi yêu dần hơn, mà sao không thể quay lại với nhau. Trời mưa lạnh rơi mà anh giờ nơi đâu. Giờ thì em đã biết mất anh đâu thể nào biết cô đơn sẽ như thế nào đến đây. Hãy đến để khẽ hôn em và nói yêu thương. Dù rằng em đã biết giấc mơ vẫn tàn rồi my heart, I know that feeling. Em biết sẽ chẳng thể quay về như lúc xưa. Giờ thì em đã biết. Đầu tiên Thúy Vân sẽ được hỏi bạn Sunny Hạ Linh một vài câu được không ạ? Đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc thì bây giờ cái cảm xúc của bạn như thế nào? Lời đầu tiên thì cho phép Sunny được gửi một lời chào đến tất cả các ban giám khảo và các bạn đang có mặt trong trường quay ngày hôm nay ạ. Lần đầu tiên đứng trên sân khấu này phải thực hiện bài biểu diễn thì cũng khá là run, nhưng mà rất là may là các bạn đã diễn rất là tốt và Sunny cảm nhận được cái cảm xúc trong bài hát đã truyền tải hoàn toàn qua cái màn vũ đạo của các bạn hôm nay. Xin cảm ơn nhóm rất là nhiều. Sunny thấy là các bạn đã thể hiện được tốt nhất cái câu chuyện mà Sunny muốn kể với ca khúc của mình chưa ạ? Lúc cuối thì Sunny thấy bạn nữ diễn xong mà còn có vẻ là sắp khóc luôn, nên là Sunny nghĩ là chắc chắn là hai bạn đã rất là nhập tâm vào cái cảm xúc trong bài hát, em đã biết ạ. Chắc chắn là như vậy và chắc chắn là khán giả cũng đã thấy nhóm Vô Vi Nam 1938 của chúng ta thể hiện rất cảm xúc đúng không ạ? Và vâng, một tràng pháo tay thật lớn nữa cho nữ ca sĩ Sunny Hạ Linh ạ. Cảm ơn mọi người. Xin cảm ơn Sunny và chúc Sunny sẽ có thật nhiều thăng hoa trong sự nghiệp của mình nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với phần nhận xét của ban giám khảo dành cho nhóm Vô Vi Nam 1938. Xin mời anh John Huy Trần ạ. Bài của ca sĩ thì cái nhạc thì hay nè. Cái bài dựng của biên đạo của các em trên cái sân khấu thì nó cũng mượt và anh không có thấy cái nhiều cái lỗi trong cái bài này. Cái trang phục riêng của các em đẹp, cái trang phục riêng của ca sĩ đẹp thì mình có nhiều cái đẹp khác nhau. Nhưng mà chừng nào mình để vô một cái mình để chung đó, đối với anh nó chưa tạo ra cái hay cho anh. Anh không có ấn tượng về cái bài này. Cảm giác, cái cảm xúc của anh nó không có cái gì. Các bạn thì luôn luôn là biểu diễn rất là tốt, nhưng mà lần này thì mình coi như là không có nhiều lỗi, mình không thấy, mà tới bán kết rồi là không phải là chỉ coi lỗi thôi, phải là hơn đó nữa, là coi như là phải có cái gì xuất sắc rất là hay mà mới lạ. Mà lần này thì theo mình nghĩ thì các bạn là cái trình độ của võ thuật, cái kỹ thuật nó chưa đến, là mình biết là các bạn có giỏi hơn đó nữa, cho nên uổng cái điều đó. Cái đầu tiên á, chị thích cái câu chuyện mà tụi em kể. Chị biết chắc là sẽ kể về tình yêu luôn, và chị cũng biết chắc là sẽ là kiểu chết chóc và kiểu sẽ có bệnh tật. Chị thích cái câu chuyện này vì nó match với lại cái ca khúc.
Nhưng mà chị không thích là cái cách tụi em kể cái câu chuyện, nó chưa thật sự đưa nhiều cảm xúc vào. Bài này nó không có dở nhưng mà nó chưa có khiến người xem thấy đã. Có nghĩa là ok, một cái bộ phim cũng được, nó không phải là để người ta nhắc là có coi những tháng năm rực rỡ, những đó chưa kiểu vậy. Nhưng mà cũng chúc mừng các em. Vâng, và Thúy Vân xin được mời đạo diễn Nguyễn Quang Dũng ạ. Anh cũng bất ngờ vì tụi em có thể có những cái vũ đạo đương đại rất là tốt. Nhưng anh nghĩ thật ra thì mình sẽ đưa những cái đó nó về những cái gần cái thế võ của mình hơn. Và anh thấy cũng rất là nhiều chi tiết hấp dẫn, nhưng mà tại vì tụi em chưa có nhiều kinh nghiệm, ví dụ như là mình phải có những cái động tác nó liên hoàn để người ta ồ à nhiều hơn. Và anh nghĩ nếu tụi em có thể thì lần sau tụi em sẽ nhờ làm thêm mấy cái sound effect hay là thêm cái bài phối làm sao cho nó mạnh mẽ để mình có thể làm được những cái động tác mà nó riêng của môn võ mình hơn. Chúc mừng các em. Xin cảm ơn cả 4 vị giám khảo. Và bây giờ sẽ được mời số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Vovina 1938. Cảm ơn ban giám khảo. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở vòng song đấu. Chúng ta sẽ biết số điểm sau nhé. Cảm ơn các bạn. Vâng, tạm biệt nhóm Vovina 1938. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón nhóm Thanh Long. Và họ sẽ phải kết hợp với một nam ca sĩ với một ca khúc mà Thúy Vân nghĩ là khi vang lên, tất cả mọi người sẽ rất là hào hứng với những ca từ của ca khúc này. Bởi vì em ghen mà. Và hãy cùng chào đón nhóm Thanh Long cùng nam ca sĩ Eric với ca khúc Ghen. Sau khi hoàn thành xong phần thi và lắng nghe được công bố kết quả từ ban giám khảo, nhóm em cảm thấy mọi sự cố gắng của nhóm đều được đền đáp một cách xứng đáng. Nhóm sẽ đi vào vòng bán kết. Xin được chúc mừng nhóm Thanh Long. Nhóm Thanh Long được đặt cách vào thẳng vòng bán kết, một phần nhờ sự may mắn nhưng cũng là nhờ sự nỗ lực của tất cả các thành viên trong nhóm Thanh Long. Giao rất là tự hào về mọi người. Giao chúc mừng mọi người đã được đặt cách vào vòng này, nhưng vòng này khá là căng, bởi vậy chuẩn bị chiến hết mình với Giao nha. Vô mọi người. Xin chào nhóm Thanh Long. Ở vòng thi bán kết lần này thì Eric vô cùng may mắn khi mà được chương trình mời tham gia với vai trò là tư cách ca sĩ khách mời cũng như là hỗ trợ cho phần biểu diễn của các bạn. Và các bạn có đoán được rằng là phần thi bán kết lần này mọi người sẽ trình diễn ca khúc gì không? Ok, Eric sẽ hát thử một đoạn, mọi người thử đoán là ca khúc gì nhá. Bởi vì anh ghen mà, vì anh đang yêu anh thôi mà. Yeah, đó chính là ca khúc Ghen. Ghen mà, vì anh đang yêu anh thôi mà. Là anh đang ghen mà, bởi vì anh đã quá yêu em. Eric hy vọng rằng là sự kết hợp giữa một nhóm cổ truyền và một ca khúc hiện đại sẽ tạo nên một sự bất ngờ, một sự bùng nổ trên sân khấu. Và Eric xin chúc cho nhóm Thanh Long sẽ thực sự cháy hết mình và tỏa sáng trên sân khấu nha. Fighting! Sau khi biết phải trình diễn ca khúc Ghen của ca sĩ Eric, nhóm cảm thấy khá là hoang mang bởi vì không biết là phong cách trình diễn của nhóm có phù hợp với bài Ghen này hay không. Và bài Ghen là một ca khúc khá là nổi tiếng và mong rằng anh Eric sẽ thích phần thể hiện của nhóm chúng em. Giao sẽ tái hiện lại một cái buổi party thật là đầy nhộn nhịp, vui vẻ, đầy màu sắc, sẽ dùng hết được cái sự trẻ trung năng động của tất cả tuổi trẻ của nhóm Thanh Long để làm nên cái bài này. Ở vòng bán kết lần này, nhóm chúng em muốn thể hiện một phong cách thật là mới lạ và sôi động hơn. Hy vọng với những nỗ lực của nhóm chúng em sẽ thuyết phục được ban giám khảo và khán giả. Lần đầu tiên thực hiện vòng song đấu thì cả nhóm cũng cảm thấy rất là lo lắng vì chưa biết song đấu là gì. Nhưng sau khi được tập với biên đạo và được nghe nhạc thì cả nhóm cảm thấy rất là sung và muốn cháy hết mình với phần thi. Mục tiêu vào vòng bán kết, nhóm Thanh Long muốn cho mọi người biết thêm về bộ môn võ cổ truyền, thấy được sự thăng hoa khi võ cổ truyền kết hợp với võ nhạc. Khi biết được nhóm Lửa Thiên vào vòng bán kết thì nhóm em cảm thấy rất là vui và hãnh diện vì là hai đại diện duy nhất của bộ môn võ cổ truyền lọt vào vòng bán kết. Em cũng rất mong nhóm Lửa Thiên và Thanh Long đều có phần trình diễn tuyệt nhất để cùng nhau bước vào vòng chung kết.
nhóm Thanh Long đã sẵn sàng cho vòng bán kết lần này. Thanh Long, bay cao. Cảm giác của bạn như thế nào? Thật sự là một cái sự kết hợp rất là bất ngờ, mà em thì lại chưa có thời gian tập nhiều với nhóm, nhưng mà ngày hôm nay khi mà đứng lên sân khấu và quay lại nhìn thấy mọi người diễn rất là sung và rất là đều với nhau như thế thì thật sự em cảm thấy rất là tự hào về đội Thanh Long ngày hôm nay. Một câu hỏi cuối dành cho Eric là trước đây thì không biết Eric đã từng biết đến võ thuật hay là đã từng học võ chưa ạ? Thật ra là cái cảm xúc mà khi mà em đọc qua về cái format của chương trình là đấu trường võ nhạc thì em cũng nghĩ là cái cảm xúc đầu tiên của em là em sợ. Bởi vì là như mọi người cũng biết là em thì thường là hay hát mấy cái bài ballad nhẹ nhàng và cũng ít khi mà biết đến, nói chung là em cũng không biết về võ. Nhưng mà đến khi mà tham gia chương trình này thì em thấy rằng là đây là một bộ môn rất là thú vị và hy vọng rằng là sẽ học hỏi được cái gì đó để về làm cái phòng thân cho bản thân mình. Chắc chắn là như vậy và xin chúc cho Eric sẽ có thật nhiều những thăng hoa trong sự nghiệp mình nhé. Và biết đâu sau này thì chúng ta sẽ gặp lại và Eric là đã học một môn võ gì đấy rồi đúng không ạ? Cảm ơn bạn đã đến với chương trình rất nhiều. Cảm ơn tất cả mọi người ạ. Và chúng ta sẽ nghe lời nhận xét của ban giám khảo nhé. Đầu tiên xin mời anh Nguyễn Quang Dũng ạ. Thật ra chúng ta rất là có cơ để làm một cái màn đánh ghen một cách hài hước và nó sẽ rất là vui và nó ăn nhập với cái bài này hơn và khán giả sẽ thấy vui hơn. Còn lại thì tôi rất là thú vị với cái tiết mục này. Chúc mừng các bạn. Cảm ơn đạo diễn Nguyễn Quang Dũng ạ. Xin mời giám khảo Trang Huy Trần ạ. Mấy cái mình xếp trong cái bài này nó rất là khó, giống mình phải đẩy cái ghế salon và đứng trên cái ghế salon, nhưng mà chừng nào bạn nào đứng ở trên và mình thấy bạn đó rung. Không có
balance, cân bằng đó bằng. Thì mình không được thoải mái lúc mình xem. Cái cảm giác của anh nó hơi bị fail và mình đến bán kết rồi, bán kết nó phải tốt hơn, mạnh hơn nhiều nha. Thì giống như là câu chuyện là có một buổi party thì mình coi cái clip thì mình nghe như vậy, xong rồi bạn nam này đang ghen nhưng mà mình đang không hiểu là bạn nam này ghen với ai. Ngoài ra thì chị đánh giá rất là cao cái việc mà các em biết sử dụng cái đạo cụ như cái ghế và cái đèn để làm cái vũ khí để cho người ta thấy những cái kỹ thuật võ của em. Nhưng mà các em quên rằng là chị thấy được rất là nhiều lỗi, giống như là lúc mà em trai nhảy lộn mèo mém té nè, rồi khi các bạn nhảy lên salon mém chật tuột xuống mấy lần, cho nên là nó chưa có xảy ra nhưng mà mình thấy được cái đó. Nhưng mà cũng chúc mừng em bởi vì một cái tiết mục cũng mang cho người xem được cái tính giải trí cao. Cảm ơn. Xin mời giám khảo Trân Văn Nguyễn ạ. Mình ngưỡng mộ các bạn tại lần này thì các bạn đã cố gắng làm cái hơi khác biệt chút, là thật ra thì tới đây thì mình có thấy có nhiều bạn đã biểu diễn nhưng mà nó theo nhịp là 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, nó cũng rất là đơn giản. Mình rất là thích cái khúc mà các bạn làm nó hơi khác một chút, là nó là 1, 2, 3, 4. Thật ra là mình muốn khen là các bạn đã bỏ thêm võ thuật vô, nhưng mà tới điểm này thì võ thuật nó cũng bình thường thôi, nó chưa có xuất sắc như mình đang muốn. Xin cảm ơn ban giám khảo. Và bây giờ thì chúng ta hãy cùng chờ đón số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm chúng ta. Xin mời ban giám khảo. Xin được cảm ơn ban giám khảo và xin cảm ơn nhóm Thanh Long. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở phần sau của chương trình nhé. Cảm ơn các bạn. Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ nhóm Lửa Thiên. Và trong ngày hôm nay với phần đầu tiên, phần biểu diễn, họ sẽ lựa chọn hóa thân thành hình tượng của những chú cò với ca khúc Cò Lạ và sự kết hợp cùng nữ ca sĩ Yến Lê. Khi bước đến chương trình này, nhóm chưa bao giờ nghĩ mình sẽ tiến xa được như vậy. Cái sự kết hợp của các em quá tuyệt vời. Từ tất cả mọi thứ các em làm rất là tốt. Qua vòng đại chiến, nhóm chúng em đã chiến thắng, giành được số điểm cao nhất từ ban giám khảo và giành luôn chiến thắng ở vòng song đấu. Em rất vui nhưng cũng cảm thấy rất áp lực để nhóm tiếp tục cố gắng ở vòng bán kết lần này. Xin chào nhóm Lửa Thiên, Yến Lê rất là vui và phấn khích khi được đồng hành cùng tất cả các bạn trong đêm bán kết này. Và với chủ đề là biểu diễn cùng ca sĩ thì Yến Lê sẽ gửi tới các bạn một thử thách. Đó là trình diễn ca khúc Cò Lả theo một phong cách hoàn toàn mới, một phong cách đậm chất võ nhạc của chính tất cả các bạn. Con cò là cò bay lá bay lá. Chắc chắn là với thử thách này thì sẽ đem lại cho các bạn một chút khó khăn đấy, nhưng mà hy vọng rằng là với năng lượng cũng như là sự luyện tập chăm chỉ của tất cả các bạn thì các bạn sẽ có một đêm bán kết thật là bùng nổ và nhiều năng lượng nhé. Sau khi biết được vòng bán kết này nhóm sẽ được trình diễn với chị Yến Lê thì nhóm rất là vui và cũng khá lo lắng. Bài nhạc lần này là bài Cò Lả của chị Yến Lê thì em cảm thấy rất là phấn khích. Thường thì người ta nghe bài Cò Lả với âm hưởng dân gian, nhưng bản phối của chị Yến Lê được phối lại theo phong cách dân gian đương đại. Em hy vọng nhóm chúng em và chị ấy sẽ có được một sự kết hợp tốt trên sân khấu. Riêng với Lửa Thiên khi mà toát lên mình hình tượng con cò thì có một cái nhu, có một cái cương vừa thanh thoát nhưng mà cũng không thấy được sự mạnh mẽ, quyết chiến trong môn phái cổ truyền của Lửa Thiên. Mọi người tập luyện rất là chăm chỉ, có được những cái ý kiến đóng góp xây dựng bài rất là tốt, cũng như là mọi người thể hiện được cái quyết tâm với chương trình này. Ở các vòng thi đấu trước thì nhóm Lửa Thiên đã thể hiện nhiều màu sắc và hình ảnh khác nhau. Thì ở vòng này nhóm muốn trở lại với màu sắc truyền thống, thể hiện nhiều hơn về phần võ thuật, binh khí đặc trưng của bộ môn võ cổ truyền. Ở vòng bán kết thì độ khó của phần thi song đấu sẽ tăng lên rất nhiều lần, thì nhóm chúng em cảm thấy rất thích thú bởi vì nhóm hãy đem đến nhiều kỹ thuật mới của bộ môn võ cổ truyền Việt Nam đến với ban giám khảo và quý vị khán giả. Ngoài việc tập luyện võ nhạc với biên đạo thì nhóm Thanh Long và nhóm Lửa Thiên cũng dành thời gian cho nhau để tập luyện về các kỹ thuật chuyên môn để có thể chuẩn bị tốt hơn cho vòng bán kết và thể hiện tốt nhất
bản sắc của bộ môn võ cổ truyền Việt Nam. Mục tiêu của nhóm lần này là thể hiện hết sức mình để giành một tấm vé vào vòng chung kết. Lôi Thiên! Okay. Không biết là lần đầu tiên đến với chương trình Đấu Trường Võ Nhạc thì cảm nhận của chị ngày hôm nay như thế nào ạ? Giống như tất cả các nghệ sĩ trẻ khác thì Lê Giấy rất là hồi hộp và bất ngờ. Tại vì là lần đầu tiên được kết hợp chung với tất cả các bạn nhóm Lửa Thiêng. Mình thấy tinh thần của các bạn rất là tuyệt vời. Và cái mà mình phải học hỏi từ các bạn chính là tinh thần đấy, rất là nhiều năng lượng, rất là đã. Chúc mừng tất cả mọi người, chúc mọi người may mắn nha. Tôi nghĩ là nếu mà không có giọng hát của chị thì các bạn không thể thăng hoa được như vậy, đúng không ạ? Xin cảm ơn chị đã đến với chương trình. Từ đầu đến giờ mới thấy chị Minh Tú cười. Xin mời phần nhận xét của giám khảo Minh Tú ạ. Chị sẽ nhường lại cho anh Dũng, tại anh Dũng mới quay qua nói chị là giống cái con gì đó. Giống con gì anh ạ? Giống cò kế bên con công này. Anh, em không ngờ luôn á, người quen mà vậy luôn á anh. Chúc mừng các bạn. Tôi nghĩ cái tiết mục này là một cái tiết mục mà đúng với cái tiêu chí của chương trình mong muốn. Tôi thấy rõ ràng đây là một cái bộ môn võ thuật đầy tính nghệ thuật. Và tôi nghĩ nó rất là thẩm mỹ, từ trang phục, dàn dựng tới chọn động tác cho tới ánh sáng. Thì cái điều đó là điều rất là quan trọng. Chúc mừng các bạn. Tôi nghĩ là các bạn đã thuyết phục được người làm chương trình và kể cả khán giả. Và xin mời giám khảo Minh Tú ạ. Điều đầu tiên thì Minh Tú rất là thích trang phục ngày hôm nay. Không biết sao nữa, mình thấy từ lúc mà xuất hiện mình đã ấn tượng rồi. Và nó hợp với lại cái
cái tên và cái bộ môn võ thuật của các bạn, cũng như là cái cách mà các bạn dàn dựng cái bài này á, biên đạo dàn dựng cho các bạn rất là hay. Và cái thứ hai là mình rất là thích biểu cảm của tất cả các bạn, tất cả các bạn luôn. Mọi thứ nó tạo nên một cái tiết mục các bạn rất là hấp dẫn, và mình xem mình không có bỏ sót một cái nào hết. Đó là cái mà mình rất là thích. Thì đầu tiên lúc tụi em mới xuất hiện trên sân khấu thì anh giống Minh Tú là thích cái trang phục của mình trên sân khấu. Cái phần remix và cái cách Giao dựng cái bài này nó pha hiện đại với truyền thống và rất là hay. Rất là hay. Và tụi em đưa ra tất cả mọi thứ tụi em đã làm đó. Anh rất là thích cái bài này. Võ thuật hay nè, vũ đạo hay nè. Anh rất là thích cái hàng xéo, cái cannon hàng xéo lúc tụi em đi vào. Anh chạy ra và sau đó tụi em làm mấy cái động tác quạt đèo với nhau. Sau một cái động tác rất là, mình nói đơn giản là lúc một bạn nam lấy hai cái quạt trên tay đó. Bạn nào vậy? Xoay cái quạt đẹp lắm luôn. Đẹp lắm. Cái bài này nó có nhiều cái đội hình rất là hay. Tiết mục này tròn và rất là thành công. Xin cảm ơn giám khảo John Huy. Và xin được mời giám khảo Trâm Nguyễn ạ. Cái bài trình diễn này quá là đã luôn. Coi rất là đã. Mình để ý có nhiều cái chi tiết kiểu mà các bạn transition á, như là chuyển á đi cũng rất là như là khi các bạn chạy như gì, có là một cái tinh thần, một cái phong cách nó hay. Những cái chi tiết như là tuy rằng các bạn đang làm cái động tác rất là nhỏ nhưng mà rất là đều, nó có một cái rất là ấn tượng đối với người khán giả coi, không có gì chê luôn á. Thật ra là mình ghi xuống là rất là nhiều cái điểm khen không à. Chê đi, có gì để chê? Không có gì để chê luôn á. Không có gì để chê. Các bạn đã làm mình thấy rất là tự hào là mình là người Việt Nam. Thấy được cái võ Việt Nam mà biểu diễn giỏi như vậy rất là cảm ơn các bạn. Tụi em có chia sẻ gì không về cái bài biểu diễn ngày hôm nay? Để có màn trình diễn thành công như hôm nay và nhận được nhiều lời khen từ ban giám khảo thì em xin cảm ơn biên đạo Giao và xin cảm ơn ca sĩ Chị Yến Lê ạ. Và bây giờ xin mời số điểm của ban giám khảo dành cho nhóm Lửa Thiên. Xin cảm ơn ban giám khảo và xin chúc mừng nhóm Lửa Thiên. Chúng ta sẽ biết số điểm của các bạn ở phần sau của chương trình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Vâng, và chúng ta đã có 4 nhóm thí sinh đang đứng trên sân khấu. Các bạn đã thi đấu hết mình và nhận được số điểm của ban giám khảo. Và trên tay của Thúy Vân, đó chính là số điểm trung bình mà ban giám khảo đã dành cho các nhóm các bạn. Đầu tiên, Thúy Vân xin được công bố nhóm có tổng điểm trung bình cao nhất là 9.8 điểm. Xin được chúc mừng nhóm Lửa Thiên. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 10 điểm, giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm, giám khảo Minh Tú là 9.5 điểm và giám khảo Nguyễn Quang Dũng là 10 điểm. Và bây giờ chúng ta sẽ biết đối thủ đến với vòng song đấu của các bạn là nhóm nào nhé. Nhóm sẽ là đối thủ của nhóm Lửa Thiên. Nhóm Thanh Long. Như vậy là chúng ta đã có cặp thi đấu đầu tiên, đó chính là nhóm Thanh Long 8.1 điểm và nhóm Lửa Thiên 9.8 điểm. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 8.5 điểm, giám khảo John Huy dành cho các bạn 7.5 điểm, giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 8 điểm và giám khảo Quang Dũng dành cho các bạn 8.5 điểm. Và chúng ta còn lại hai nhóm Vovina 1938 và nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Trong đó, nhóm có số điểm cao hơn và số điểm trung bình của các bạn là 9.6 điểm. Xin chúc mừng đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam.
Giám khảo Gemma Nguyễn dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 9.5 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 9.5 điểm. Và giám khảo Quang Dũng dành cho các bạn 10 điểm. Và đối thủ của các bạn đó chính là nhóm Vô Vi Nam 1938. Các bạn được 8.3 điểm trung bình. Trong đó giám khảo Gemma dành cho các bạn 8.5 điểm. Giám khảo John Huy dành cho các bạn 8 điểm. Giám khảo Minh Tú dành cho các bạn 8 điểm. Và giám khảo Nguyễn Quang Dũng dành cho các bạn 8.5 điểm. Như vậy là chúng ta đã có 2 cặp thi đấu thưa quý vị. Nhóm Lửa Thiên sẽ thi đấu cùng với nhóm Thanh Long. Và nhóm Vô Vi Nam 1938 sẽ thi đấu cùng đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Xin cảm ơn các nhóm thí sinh. Các bạn có thể lùi vào bên trong để chuẩn bị cho phần thi của mình. Thưa quý vị, và bây giờ trên sân khấu bên cạnh Thúy Vân đó chính là nhóm Lửa Thiên và nhóm Thanh Long. Và ở phần thi đấu đầu tiên, phần biểu diễn, thì nhóm Lửa Thiên là nhóm có số điểm cao hơn là 9.8 điểm. Vì vậy các bạn sẽ có quyền lựa chọn. Chúng ta sẽ song đấu trước hoặc song đấu sau. Xin mời nhóm Lửa Thiên. Nhóm tụi em đã thống nhất là nhóm tụi em sẽ là nhóm đấu thứ hai. Như vậy là nhóm Thanh Long sẽ thi đấu trước. Và phần song đấu của nhóm Lửa Thiên cùng nhóm Thanh Long bắt đầu. Hey, no touching. Go away yet. Go away yet. Lửa Thiên. Và chúng ta đang có hai nhóm đều là môn võ cổ truyền đúng không ạ? Cảm giác của các bạn sau khi hoàn thành phần thi này đang như thế nào?
Xin mời nhóm Thanh Long. Em thấy là sảng khoái à. Khán giả ơi, hãy bình chọn cho nhóm Thanh Long nha. Còn nhóm Lửa Thiên, hiện tại thì cảm xúc của các bạn đang như thế nào? Dạ thì màn trình diễn vừa rồi có lẽ là em không cần nói nhiều, đã truyền được lửa đến cho ban giám khảo và quý vị khán giả. Thật sự thì đây là một cái trận đối đầu mà thật sự nhóm Lửa Thiên và Thanh Long đều không mong đợi. Vì Thanh Long và Lửa Thiên đều cùng chung một bộ môn và đã có thời gian được làm việc chung với nhau. Thì mặc dù vậy nhưng mà trên một sàn thi đấu thì đội nào cũng phải dùng hết sức mình để thể hiện sự tôn trọng với đối thủ của mình. Đó chính là tinh thần thượng võ mà chúng ta đang muốn nói đến. Dạ em xin cảm ơn ban giám khảo cũng như sự cổ vũ nồng nhiệt của quý vị khán giả. Xin quý vị khán giả hãy bình chọn cho nhóm Lửa Thiên và nhóm Thanh Long. Trước khi chúng ta đến với phần bình chọn của khán giả, không biết có ai có muốn chia sẻ về cái phần bình diễn bùng nổ vừa rồi. Xin mời chị Gemma. Các bạn đã thể hiện được hết những cái hay, những cái đẹp của võ của mình, cho nên các bạn nên là rất là tự hào. Xin cảm ơn giám khảo Gemma Nguyễn. Và 101 khán giả trường quay thân mến, mọi người hãy vào website đấu trường-võ-nhạc.com và bình chọn cho nhóm mà chúng ta yêu thích nhất. Chúng ta có 2 nhóm là nhóm Lửa Thiên và nhóm Thanh Long. Và quý vị khán giả có 30 giây để bình chọn. 30 giây của 101 khán giả tại trường quay. Bắt đầu. Và 30 giây bình chọn dành cho 101 khán giả trường quay kết thúc tại đây. Nhóm Thanh Long và nhóm Lửa Thiên thân mến, chúng ta đã có số điểm và chúng ta sẽ biết kết quả vào phần sau của chương trình. Xin cảm ơn các bạn. Và bây giờ trên sân khấu của chúng ta là 2 nhóm Vô Vi Nam 1938 và nhóm Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam. Và như ở phần 1 chúng ta đã biết số điểm của các bạn. Nhóm có số điểm cao hơn là Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam với 9.6 điểm. Và các bạn sẽ có cơ hội được lựa chọn nhóm chúng ta thi trước hay thi sau. Xin mời Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam. Dạ em xin chọn lớp 1. Như vậy là Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam sẽ lựa chọn thi đầu tiên. Như vậy là nhóm Vô Vi Nam 1938 chúng ta sẽ thi tiếp theo. Và bây giờ phần song đấu của Đội Võ Nhạc Taekwondo Việt Nam và nhóm Vô Vi Nam 1938 bắt đầu.
Và bây giờ sẽ là thời gian bình chọn cho 101 khán giả ở trường quay. 30 giây của khán giả. Bắt đầu. Và thời gian bình chọn dành cho 101 khán giả trường quay đến đây là kết thúc. Như vậy là cả 4 nhóm thí sinh của chúng ta đã hoàn thành phần trình diễn của mình và họ cũng đã nhận được sự bình chọn của khán giả. Và kết quả như thế nào chúng ta sẽ biết sau ít phút nữa. Thưa quý vị, ở vòng 1, vòng biểu diễn thì chúng ta đã có điểm trung bình của ban giám khảo dành cho 4 nhóm thí sinh. Và qua phần song đấu, cả 4 nhóm thí sinh của chúng ta đã thể hiện hết mình. Đầu tiên, ở cặp thi đấu nhóm Lửa Thiên và nhóm Thanh Long. Hai nhóm chúng ta đều đại diện cho bộ môn võ cổ truyền. Nhóm có tổng điểm cao hơn sẽ là nhóm tiến thẳng vào chung kết. Và chúng tôi sẽ phải chia tay nhóm còn lại. Vậy nhóm nào trong hai nhóm chính là sự lựa chọn của khán giả. Chúng ta có tỷ số là 53 và 48. Và nhóm có số điểm cao hơn được cộng 1 điểm vào điểm trung bình của ban giám khảo ở phần song đấu. Xin được chúc mừng nhóm Lửa Thiên. Như vậy 48 là số phiếu mà khán giả dành cho nhóm Thanh Long. Và như vậy tổng điểm trung bình của nhóm Lửa Thiên 9.8 cộng 1 là 10.8 điểm. Các bạn chính là nhóm tiến vào chung kết. Chúc mừng các bạn. Và chúng tôi rất tiếc phải nói lời chia tay với nhóm Thanh Long. Và chúng ta sẽ đến với kết quả của cặp thi đấu thứ hai. Chúng ta có đại diện đến từ bộ môn Taekwondo. Đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam đã song đấu cùng với đại diện đến từ bộ môn Vô Vi Nam, nhóm Vô Vi Nam 1938. Vậy nhóm nào là sự lựa chọn của 101 khán giả tại trường quay? Chúng ta có đội có số điểm cao hơn, giành được 52 phiếu. Xin được chúc mừng đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Các bạn giành được 52 phiếu của khán giả. Như vậy, Vô Vi Nam 1938 nhận được 49 phiếu của khán giả.
Và như vậy với số điểm trung bình là 9.6 điểm thì chúng ta đã có số điểm trung bình của đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam cộng 1 là 10.6 điểm. Như vậy xin được chúc mừng hai nhóm đã vào vòng chung kết, đó chính là nhóm Lửa Thiên và đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam. Và rất tiếc chúng tôi phải nói lời chia tay với hai nhóm Thanh Long và nhóm Vô Vi Nam 1938. Nhóm Vô Vi Nam 1938 các bạn đang cảm thấy như thế nào? Tại vì tụi em cũng còn rất là nhiều cái kỹ thuật muốn được, không phải là thi mà là muốn trình diễn để cho mọi người cũng như là ban giám khảo xem. Mặt khác là tụi em cũng muốn là cố gắng hơn so với cái vòng này và muốn mình được tiến bộ hơn nữa, được làm việc với những biên đạo thật sự là rất là có tâm trong cái chương trình này. Xin cảm ơn các bạn. Hiện tại cảm xúc của nhóm các bạn như thế nào? Chúng em xin cảm ơn ban tổ chức, ban giám khảo, biên đạo, thầy cô và toàn thể quý vị khán giả đã luôn theo dõi và ủng hộ nhóm Thanh Long chúng em. Vâng ơi. Dạ. Xin gặp ban tổ chức một tí xíu được không? Giám khảo John Huy Trần xin phép được gặp ban tổ chức ạ. Lúc nãy là anh kêu chương trình dừng tại vì nó có một chút xíu là tự nhiên anh thấy không có thoải mái thì lúc đó anh muốn nói chuyện với ban giám khảo và ban tổ chức một tí xíu. Thực ra là mình biết là sắp tới là cái vòng chung kết và trong chung kết mình sẽ có 4 đội xuất sắc nhất. Tự nhiên anh thấy không có thoải mái, nhưng mà đối với Huy, với Minh Tú, anh Dũng và Jama, chúng tôi muốn đưa thêm cái cơ hội ra vì mình biết cái sự cố gắng của tất cả mọi người và cái vòng hôm nay, cái vòng bán kết hôm nay và cái phần sân đấu của các em nó rất là tuyệt vời. Mình đã nói với ban tổ chức và ban tổ chức đã đồng ý là mình có thể cho cái vòng chung kết của mình có top 6 nhóm, không phải là 4 nhóm. Thì hôm nay chúng tôi sẽ cứu thêm một trong hai bạn nguy hiểm. Và ở bảng này thì chúng ta có hai nhóm đang nguy hiểm, đó chính là nhóm Vô Vi Nam 1938 và nhóm Thanh Long. Đây cũng là một cái hơi khó một tí xíu, nhưng mà chúng tôi đã bàn với nhau và cũng nói với ban tổ chức và mình cũng có cái mình cũng quyết định rồi. Và cái đội đi cùng Lửa Thiên và võ nhạc Taekwondo là Vô Vi Nam 1938. Xin được chúc mừng nhóm Vô Vi Nam 1938 và các bạn sẽ là nhóm tiếp theo tiến vào vòng chung kết. Như vậy là chúng ta có 3 nhóm sẽ tiến vào vòng chung kết, đó chính là nhóm Lửa Thiên, nhóm đội võ nhạc Taekwondo Việt Nam và nhóm Vô Vi Nam 1938. Xin được chúc mừng các bạn. Thưa quý vị, như vậy là tập phát sóng ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Quý vị hãy nhớ đón xem chương trình Đấu Trường Võ Nhạc được phát sóng vào lúc 19h30 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Hẹn gặp lại quý vị ở chương trình tuần sau. Chương trình Đấu Trường Võ Nhạc do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh kết hợp cùng công ty truyền thông giải trí Điền Quân thực hiện với sự đồng hành của thương hiệu vui chơi giải trí Sun World. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Đây là một cái tiết mục rất là hay, xuất sắc. Đón xem tập 14 Đấu Trường Võ Nhạc phát sóng vào lúc 19h30 ngày 14 tháng 7 năm 2018 trên kênh HTV7. Thương hiệu vui chơi giải trí Sun World hân hạnh đồng hành cùng chương trình.